Xin chào quý vị, chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Con đường giải thoát, Bát Chánh Đạo, tập 4. Trong tập trước, chúng ta đã nói về chánh tư duy, sự chuyển hóa trong động cơ và ý hướng sống của con người. Khi cái thấy đúng đã được thiết lập, chánh tư duy giúp điều chỉnh những khuynh hướng nội tâm, hướng tâm về buông xả, thiện chí và bất hại. Đây chính là chiếc cầu nối giữa hiểu biết và hành động, chuẩn bị cho sự biểu hiện ra bên ngoài của đời sống tu tập. Khi nội tâm bắt đầu được chuyển hóa bởi chánh kiến và chánh tư duy, sự thay đổi không còn chỉ nằm trong suy nghĩ. Nó bắt đầu đi ra bên ngoài, tiếp xúc trực tiếp với thế giới qua lời nói. Và đó chính là lý do vì sao trong Bát Chánh Đạo, sau chánh tư duy là chánh ngữ. Lời nói là cây cầu nối giữa tâm và đời, giữa ý định bên trong và tác động bên ngoài. Mỗi ngày, con người nói rất nhiều, nhưng hiếm khi dừng lại để thấy rằng chính lời nói là một trong những nguồn tạo nghiệp mạnh mẽ nhất. Trong Phật giáo, chánh ngữ không được hiểu đơn giản là nói những điều hay, đẹp hay dễ nghe. Chánh ngữ là lời nói phù hợp với sự thật, mang lại lợi ích và góp phần làm giảm khổ đau cho mình và cho người khác. Đức Phật chỉ ra 4 hình thức lời nói sai lạc mà con người thường xuyên rơi vào, và chánh ngữ chính là sự từ bỏ những hình thức ấy. Trước hết là nói dối hay nói sai sự thật. Khi lời nói không còn phản ánh đúng những gì mình biết là thật, thì niềm tin bắt đầu bị bào mòn. Nói dối không chỉ làm tổn hại người khác, mà còn làm tổn hại chính người nói, bởi vì nó buộc tâm phải sống trong sự che giấu và bất an. Chánh ngữ không đòi hỏi phải nói ra mọi thứ mình nghĩ, nhưng yêu cầu sự trung thực trong những gì đã được nói ra. Hình thức thứ hai là nói lời chia rẽ. Đây là những lời nói có khả năng làm rạn nứt mối quan hệ giữa người với người, gieo rắc nghi kỵ, đối đầu và thù hận. Đôi khi, những lời chia rẽ được nói ra dưới danh nghĩa sự thật, nhưng động cơ bên trong lại là bất thiện. Chánh ngữ đòi hỏi sự tỉnh táo để nhận ra rằng không phải điều gì đúng cũng cần phải nói, và không phải cách nói nào cũng mang lại lợi ích. Hình thức thứ ba là nói lời thô ác. Đây là những lời nói xuất phát từ sân hận, bực bội hay khinh miệt, có khả năng gây tổn thương sâu sắc cho người nghe. Một lời nói nặng nề có thể để lại dấu vết rất lâu trong tâm người khác, thậm chí còn dài dẳng hơn cả hành động bạo lực. Chánh ngữ không phải là sự mềm yếu, mà là khả năng diễn đạt sự thật mà không gây thêm đau đớn. Cuối cùng là nói lời vô ích hay nói nhầm. Đây là những lời nói không mang lại lợi ích, không đúng thời điểm, không giúp ích cho sự hiểu biết hay chuyển hóa. Khi tâm thiếu tỉnh thức, lời nói dễ trở nên tràn lan vô độ. Chánh ngữ giúp con người học cách biết khi nào nên nói, khi nào nên im lặng, và khi nào im lặng chính là sự nói đúng nhất. Chánh ngữ không tồn tại độc lập, nó là kết quả trực tiếp của chánh tư duy. Khi động cơ bên trong đã được chuyển hóa theo hướng buông xả, thiện chí và bất hại, thì lời nói cũng tự nhiên mang những phẩm chất ấy. Ngược lại, nếu bên trong còn đầy sân hận hay tham ái, thì dù có cố gắng kiểm soát lời nói, sự gượng ép vẫn rất dễ lộ ra. Thực hành chánh ngữ không có nghĩa là trở nên ít nói, càng không phải là luôn luôn im lặng. Đó là sự rèn luyện để lời nói trở thành một công cụ của tỉnh thức. Mỗi lời được nói ra đều được cân nhắc dựa trên 3 yếu tố. Có đúng sự thật hay không? Có mang lại lợi ích hay không? Và có phù hợp với thời điểm hay không? Khi 3 yếu tố này được đạt làm nền tảng, lời nói bắt đầu mang lại sự an ổn thay vì xung đột. Khi lời nói được chuyển hóa, các mối quan hệ cũng dần thay đổi. Sự tin cậy được xây dựng, xung đột giảm bớt và môi trường sống trở nên hài hòa hơn. Nhưng con đường Bát Chánh Đạo không dừng lại ở lời nói, bởi vì sau lời nói, điều tiếp theo chính là hành động. Và trong tập tiếp theo, chúng ta sẽ đi vào chánh nghiệp yếu tố cho thấy rõ cách mà sự chuyển hóa nội tâm được thể hiện qua những hành vi cụ thể trong đời sống hàng ngày. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.